Giai đoạn 2011-2013, một người phụ nữ Hàn Quốc được công chúng biết đến với cái tên Góa phụ Nor đã thực hiện một loạt vụ giết người ở thành phố Pocheon, Gyeonggi, Hàn Quốc. Mặc dù danh tính thực sự của ta vẫn được giữ bí mật, nhưng hành vi của Nor vẫn được nhớ đến là một trong những vụ án gây rúng động Hàn Quốc, hay vụ án đầu độc Pocheon. Án mạng liên hoàn. Vụ giết người đầu tiên của Nor bắt đầu vào năm 2011 khi cô ta cho thuốc trừ sâu có tên Paraquat, hay còn được gọi là Gramoxone, vào đồ uống và đặt đồ uống vào tủ lạnh để chồng uống. Sau khi người chồng chết do uống phải chất độc, Nor bất ngờ thoát khỏi sự nghi ngờ của cảnh sát khi kết luận điều tra cho rằng Kim thiệt mạng là do bản thân tự quyết định. Sau khi chồng cũ chết, Nor tái hôn vào năm 2012 với một người đàn ông tên Lee. Tuy nhiên, tháng 1 năm 2013, Nor lại tiếp tục sát hại mẹ của Lee bằng cách cho thuốc độc vào đồ uống, tương tự như cách cô ta giết người chồng đầu tiên của mình và vẫn không bị phát hiện. Tiếp đến, Nor lên kế hoạch sát hại người chồng thứ hai bằng cách thức chậm rãi hơn khi đầu độc từ từ chồng bằng Paraquat suốt nhiều tháng trời, khiến anh ta tử vong vào tháng 8 năm 2013. Không dừng lại ở đó, Nor tiếp tục đầu độc chính con gái ruột của mình bằng cách trộn một lượng nhỏ Paraquat vào thức ăn của cô bé tội nghiệp. Cô con gái dù sống sót nhưng vẫn phải chịu tổn thương phổi vĩnh viễn. Đáng chú ý, hành vi của Nor đã không bị cơ quan chức năng phát hiện. Các cái chết được xác định ban đầu là do nguyên nhân tự nhiên hoặc do chính nạn nhân lựa chọn. Trong khi đó, đối với bạn bè, hàng xóm và người thân, Nor dường như là một người mẹ tốt và chu đáo, một người vợ hiền. Nhiều người cho biết rằng người phụ nữ này luôn đầu tư cho con mình quần áo và đồ ăn đắt tiền. Tuy nhiên, với việc người thân xung quanh Nor dần dần ra đi với hình thức khá tương đồng đã khiến cảnh sát chú ý và âm thầm điều tra. Sau đó, họ đã phát hiện manh mối quan trọng liên quan đến động cơ của vụ giết người. Động cơ giết người. Điều tra của cảnh sát cho biết Nor thực chất có không dưới 3 hợp đồng bảo hiểm cho người chồng đầu tiên. Khi người chồng đầu qua đời, hơn 330.000 đô la, khoảng 8 tỷ Việt Nam đồng, tiền bảo hiểm đã thuộc về cô con gái của cả hai. Và vì khi đó cô con gái còn ở tuổi vị thành niên nên quyền kiểm soát tiền thuộc về Nor. Câu chuyện tương tự cũng xảy ra với người chồng thứ hai của Nor. Khi Lee qua đời, hơn 390.000 đô la, khoảng 9,5 tỷ đồng cũng thuộc về đứa con trai sơ sinh của họ. Và một lần nữa, Nor có quyền được kiểm soát hợp pháp số tiền do con trai họ vẫn còn nhỏ. Liên quan đến việc ám sát con gái ruột, cảnh sát cho biết nếu cô con gái ruột của Nor qua đời, cô ta cũng có thể nhận được số tiền khoảng 5.000 đô la. Với số tiền khổng lồ có được sau nhiều lần nhận bảo hiểm, cảnh sát cho biết Nor đã sử dụng để mua 18 thỏi vàng, đồ trang sức, ô tô, xe đạp và thường xuyên đi trượt tuyết. Cái kết cho sát nhân. Vào thời điểm vụ giết người hàng loạt của Nor vỡ lở, thông tin về nó đã gây chấn động Hàn Quốc vì sự máu lạnh cũng như thủ đoạn giết người tinh vi và âm thầm của kẻ thù ác. Mặc dù vậy, chi tiết về việc bắt giữ và kết án Nor vẫn bị hạn chế đưa tin. Năm 2015, Nor bị tòa án truy tố và các công tố viên đề nghị mức án cao nhất. Sau phiên tòa đầu tiên, Nor bị kết án 10 năm tù và bị yêu cầu đeo vòng tay điện tử. Tuy nhiên, do tội ác kinh khủng của mình, Nor đã bị kết án tù chung thân. Nor chưa bao giờ đưa ra bất kỳ lời giải thích nào cho hành vi giết người hàng loạt của mình. Tuy nhiên, khi cảnh sát thẩm vấn, cô ta cho rằng cô đã sát hại mẹ chồng vì bà ta coi thường cô và các con. Nor cũng khai rằng người chồng đầu tiên đã đánh đập cô và cô không bao giờ có ý định giết con gái của mình, dù thừa nhận cô cho thuốc trừ sâu vào thức ăn của con gái.